Thưa quý vị, cô bác, anh chị, ngày mai em sẽ đi phóng sanh cá trong đầm vào lúc 7 giờ sáng. Thì có một số quý vị nhờ phóng sanh. Trời, what the hell? Em mới vừa chạy đi đánh hơi một cái nhà để coi có tụi nó vô đáy bậy không. Không có. What? Trời, bạo loạn vậy. Tôi quên đóng cửa. Thế là, ôi trời ơi, giờ này còn chưa ngủ nữa. Hôm nay phải làm clip cho xong để ngày mai đi cả ngày có clip ở nhà đăng lên cho quý vị Bồ Tát coi công việc của ngày hôm qua. Không có đứa nào vô đáy thì được nha. Rồi, bây giờ học hành nhẹ nhẹ cái đi. Rồi. Ô, con muốn học hả? Ồ, con bé này nó giỏi ghê luôn trời. Con muốn học hả? Ok. Tôi rất thích những em bé hiếu học. Rồi, hôm nay chúng ta sẽ học bài Biết Đâu Má. Ê, thằng này nó chiều cao phát triển tốt quá, cái leo hả? Đi cho đi bơi phát triển chiều cao tốt quá. Ok, biết cái rồi. Give it to me. Nè, đưa cái này lại. Give it to me. Nè. Ủa, cái đôi vớ này tôi mất lâu lắm rồi mà ta. Trời, tụi con giấu chiếc vớ của tôi 2 tháng trời rồi. Còn một chiếc nữa đâu. Mày mấy con vịt nó kêu luôn rồi, nó xin ra. Còn một chiếc vớ nữa của tôi đâu. Cái thằng này. Ok. Rồi nha. Pick it up. Em bé học giỏi đâu, em bé học giỏi cho tôi coi. Hey, pick it up. Give it to me. Pick it up. Bắt lấy nó. Rồi, give it to me. No. Pick it up. Rồi, give it to me. Rồi, eat. Give it to me. Give it to me. Eat. Rồi nha. Pick it up. Rồi. Pick it up. Ngậm nó lên. Con không ngậm là con không có ăn đâu. Hey, pick it up. Yeah, pick it up. Now, pick it up. Give it to me. Đúng rồi. Yeah, pick it up. Pick it up. Hey, pick it up. Lụm nó lên. Trời ơi, cái này giỏi quá. Lớp này giỏi quá. Pick it up. No. Give it to me. Lớp này, give it to me. Pick it up, give it to me. Rồi, đúng rồi. Nè, lớp ly nè. Nè. Lớp ly học rất giỏi. Hey. Pick it up, lụm rác dưới sông lên cho tôi anh coi. Lụm rác dưới sông. Pick it up. Hey, no. Pick it up. Pick it up, give it. No, pick it up. Không phải là cắn xé nó mà là đưa nó cho Tiun. Ok, pick it up. Hey. Nè, hey you, pick it up. Give it to me. Pick it up. No. Pick it up. Nè. Đây nha, thí dụ nó đang nằm đây nè. Đó, pick it up. Đấy, pick it up. Nè, con bé ngốc à. Pick it up. Give it to me. Hey, pick it up. Give it to me. Đó. Đổi lấy một hộp thức ăn.
đưa cho tôi ôn thì sẽ đổi lấy một hộp thức ăn, hiểu chưa? Hiểu chưa? Rất là thông minh. Tại sao mấy đứa này làm không được mà con làm được? Pick it up. Ê, pick it up. Chỉ có con biết thôi hả? Pick it up. Pick it up, lovely. Hey, happy, pick it up. Happy, pick it up. Happy, pick it up. Woo, pick it up. Nah, give it to me. Give it to me, ha. Yeah, eat. Giỏi. Lovely thông minh quá ha. Lovely thông minh nhất nhà luôn. Mà Lovely chỉ dở cái là không chịu học bơi thôi. Thích ở trong nhà. Mà Lovely ở với Tiun không được. Ở nhà này bây giờ anh em không à. Không có ai mà để cho con sinh sản giao phối đó. Thấy không? Lovely, pick it up. Nên tôi có ý định là cho con qua nhà khác ở. Rồi, give it to me. Pick it up. Rồi, give it to me. No. Con thì được cái là cười nhe răng chứ không được cái trò trống gì á. Mày khoái cười nhe răng lắm. Hay ghê quá, nhắc ma quá ơi. Hi hi hi. Smile. Ăn đi. Được cái smile chứ không được gì hết. Pick it up. Pick it up, pick it up. Hey, pick it up. Smile, smile. Còn nó smile kìa. Trời ơi, nó cười giống như tôi tưởng nó là ma cà rồng luôn á trời. Smile. Hey, smile. Ghê quá, cười ghê quá. Pick it up. Lovely, pick it up. Pick it up. No, pick it up again. Pick it up. Give it to me. Hey, pick it up. Right. Pick it up. Give it to me. Good boy. Smile. Smile. Con này nó cười ghê quá. Trời ơi, nó cười mà làm duyên kìa. Tôi sợ quá đi trời. Nửa đêm mà thấy nhe răng cười tưởng giống như Mỹ Đen vậy, thấy sợ quá. Pick it up. Pick it up. Hey. Pick it up. Give it to me. Pick it up. Pick it up. Pick it up. No, pick it up. Pick it up. Smile. Cười ghê thiệt chứ, này cười ghê quá à. Thấy chưa? Thấy anh hai con cười chưa? Pick it up. Nó không chịu lùm đồm nữa. Mà nó cứ thích cười thôi. Pick it up. Give it to me. Rồi ăn nè. Smile. Ôi con cười ghê quá, con cười ghê quá con ơi. Lớn lên phải cho em con đi rồi. Chứ để đây tụi bay lạng luân nữa. Còn giữ giống nữa. Chứ ở nhà này phải triệt sản hết Lovely à. Lovely rất là thương Lovely nhưng mà Lovely tôi đã làm chuẩn bị cho con một người chồng lý tưởng. Để sau này cho tôi một giống chó gọi là bức đồ Nhật. Và Phú Quốc lai 3 giống với nhau, 4 giống với nhau. Tôi cần một giống chó hoàn thiện hơn nữa. Lovely à, con phải lấy chồng nha. Chứ giờ con đẹp gái quá, con không lấy chồng không được. Giống như Honey nè, nó đâu đẹp gái đâu nên mốt tôi anh triệt sản nó. Lovely, eat. Đứa nào mà không đẹp mốt triệt sản ha. Cho khỏi đẻ. Lovely, hey, pick it up. Lovely, pick it up. No, pick it up.
Pick it up, you lazy girl. Smile. Hey, smile. Nhe răng cười rồi. Smile. Nó không cười nữa rồi. Tụi này nó có cơn, nó chán. Mấy con chó này được tôi nuôi nó có nhiều cảm xúc quá nên nó vui thì nó làm, nó buồn nó không làm. Áo của ông ngoại đó, tụi bay thiệt tình luôn á. Mấy đứa này nhân nít vậy, những đứa trẻ không bao giờ lớn. Còn một chiếc vớ nữa đâu. Cái vớ này là tụi con chơm của Tuyun mấy tháng trước, bây giờ nó lòi ra. Bây giờ kiếm một chiếc nữa trả cho Tuyun. Bữa giờ có đây đôi giày đát mà không mang được. Cũng tại tụi bay không. Đi ra đây chỉ mang theo một đôi vớ mà nó lụm hết rồi. Funny, smile. Smile. Funny smile. Happy. Second. Second. Happy second. Happy second. Lucky second. Lucky thông minh dữ ha. Smile. Honey, shake hand. Honey, shake hand. Này, shake hand. Shake hand. Giơ chân lên shake hand mới được. Nào rồi, chân nào. Ít. Honey. Lie down. Lie down. Nằm xuống. Honey, lie down. Honey, lie down. Lie down. No, funny. Lie down. Lie down. Lie down. Lie down. Lovely. Lie down. Lovely. Lie down. Lie down. Happy. Pick it up. Look at it. Funny. Sit. Seat. Seat. Phải phát âm tiếng Anh chuẩn mày mới nghe lời hả trời. Seat. Seat. Âm y ngắn, âm y dài. Seat. Ngồi luôn rồi. Lovely à, con thông minh quá à. Mà con phải rời xa gia đình để gia đình này có được những cái gen tốt. Và để giống chó của Tuyun, giống thần thú tôi nuôi hơn mấy chục năm nay, vẫn không bị tuyệt chủng giống nòi, thì con phải đi lấy chồng, lấy bích đồ nha. Lấy bích đồ ha. Nè, cho con nè. Con phải đi lấy chồng á. Ê. Giang, stop. Đó. Crazy Rammer. Con chó bà ngoại nó bị điên rồi. Không bao giờ nó nghe lời. Con nó là con duy nhất trong nhà này dám cắn cả tiên cá. Ok, bây giờ tụi con học được cái gì nè. Học cũng nhiều lắm rồi chứ trời. Seat. Hey, seat. Seat. Hey, seat. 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 Ngồi lên. Lấp lên hắn này, seat. Seat. Ngồi lên. Seat. Ngồi lên con. Seat. Đúng rồi. Lovely, sis. Ok. Nào bye bye, goodbye. Good night. Đi, đi. Get out. Hey, you, get out.
Quickly. Quick. Quick, quick, quick. Faster. Get out. Ok. Mấy con vịt nó lại đòi ăn nữa kìa.